Khi trận đấu trôi qua đến phút 60, người ta thấy một con số thống kê đáng kinh ngạc. Nhật Bản chỉ sở hữu bóng có 27,3%. Và khi trận đấu kết thúc, con số ấy còn thấp hơn, 23,7%. Để tiện hình dung, nó thấp hơn mọi con số mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo có được ở các trận đấu ở giải U23 châu Á hồi đầu năm ngoái. Và ở giải đấu ấy, U23 Việt Nam gặp rất nhiều chỉ trích nặng nề bởi lối chơi quá thực dụng và tiêu cực. Thực tế, việc Nhật Bản cầm bóng ít hơn trong trận đấu này là điều hoàn toàn bình thường và dễ dàng lý giải được, bởi họ là đội mở tỷ số sớm, qua đó có quyền chọn lối chơi phòng ngự, phản công, dù được đánh giá cao hơn đối thủ, để tìm kiếm cơ hội kết liễu đối phương bằng phản công, khi Saudi Arabia bắt buộc phải tràn lên tấn công để tìm bàn gỡ. Nhưng con số ấy là quá thấp, và nó tương đồng với lối chơi ngập tràn sự thực dụng của đối thủ tiếp theo của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo ở tứ kết ASEAN Cup. Nhật Bản chủ động nhường bóng cho đối phương để đặt mình vào thế chủ động phòng ngự và không hề ngần ngại phạm lỗi chủ động để xé vụn những pha tấn công của đối phương. Trước trận đấu này, huấn luyện viên Hajime Moriyasu của Nhật Bản tuyên bố rằng ghi bàn vào lưới Saudi Arabia là quan trọng, nhưng việc giữ sạch lưới còn quan trọng hơn nhiều. Và các học trò của ông đã làm đúng theo những gì ông thầy của mình tuyên bố. Tuy nhiên, Saudi Arabia vẫn là người phải chịu trách nhiệm chính trong sự bế tắc của mình. Những pha tấn công của họ chủ yếu dựa vào những pha xuyên phá mang đậm dấu ấn kỹ thuật cá nhân, trong khi đó ở hàng phòng ngự, các cầu thủ cao to của họ là thi đấu cực kỳ hớ hênh. Đấy là nguyên nhân dẫn đến bàn thắng khá sớm của Nhật Bản, một pha treo bóng vào từ quả phạt góc bên cánh trái. Tomiyasu bật cao đè hậu vệ Saudi Arabia đánh đầu cắm vào góc xa, khiến thủ thành Mohamed Al-Oai. Nhật Bản chỉ cần có 20 phút để dẫn trước, để rồi mặc sức triển khai lối chơi thực dụng của mình. Suốt trận đấu, Nhật Bản thực hiện đến 19 cú soạt bóng trước đối phương. Dĩ nhiên, lối chơi ấy sẽ làm khó cho các cầu thủ tấn công Việt Nam trong trận đấu tứ kết sắp tới. Tuy vậy, lối chơi thực dụng quá đổi của Nhật Bản cũng sẽ là cơ hội cho các cầu thủ Việt Nam được triển khai lối chơi phòng ngự phản công, nhưng không thiên quá nặng về phòng ngự, như đã khiến Jordan phải ngạc nhiên ở trận đấu vừa qua. Và biết đâu đấy, trong một ngày có được một tinh thần rực lửa, với một lối chơi lăn xả và đậm chất đột biến, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ làm nên chuyện, như đã từng làm được trước U23 Nhật Bản ở ASEAN 2018 gần 5 tháng về trước. Với sức mạnh mà khí thế ngút trời như trận thắng Jordan vừa qua, liệu có chuyện gì mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo không làm được? Tỷ số Nhật Bản 1-0 Saudi Arabia ghi bằng Tomiyasu, 20.